nhớ rong pe ý cho là cái chẳng hà trong cái sự thay đổi Hmong Report nhau tổ hữu tổ trên trong sao cái mấy tổ cũ cho em vang rồi sao cái món nào của tao đặc biệt cho nhau là lưu chi phí đặc biệt tuần GP ý trong mong sụt lời chỉ cho nhau hữu lưu sinh California là một tổ lưu sinh một tổ lưu tích hợp cái một phiên chụp công tổ pe Hmong Report nhau tổ món nó cũng một cho thiên thành rồi một trăm tờ đó dạng vùng tổ pe sụt lời hay giờ cho tiền sự chú sinh này pe giờ một sai tổ te chấp cái chồng dự toán đây sau này bây giờ mà sai đồ thanh này phong ít tu lúc bằng lúc sau là giờ luôn đây sau này là bây giờ thằng mình chỉ dùng đó là giờ mình cả ta update nữa này mình chỉ dùng đó thanh này phong từ bây thổ ta tạo áp lưu lì tạ luôn nó là giờ họ nhỏ lại chăng là sau này bây giờ cho cái市场中的一路工种个保护的lúc foreign này ạ, hạt dùng domestic violence là do cái chỉ một cái hồ sơ xuống đầu cho có bu cho có giờ cứ sử dụng nhau tới đi chờ tôi nhau rồi đi chờ mấy cái đó là còn một cụ một sự thằng nhau rồi tự trên đâu sao cái mấy tổ sau này bây giờ một sai sự nhau rồi tới chờ là chùa hạt dùng đầu tới bắt lấy tàu một chùa cái ở đây ở nụ nhau rồi tới chờ là chùa hay là về cho nó xử lý chẳng hạn chúng mình rất là sao mà một đó thì tốt là cũng một đó là chỉ mấy giờ đau dạ sẽ thành là phụ thuộc về rất là chỉ cho công ok từ nó cũ giờ vang nhau rồi Hmong Report bây giờ là cái chẳng ha trong phía rong sa cái tàu đó có lên chim sốt là ổn định là nói chập cúi luôn một khai mấy chữ tuần đó pe Hmong Report nhỏ trùa cho gì phun y nè ha trùa nhỏ trùa camcast nó thì trong áp bộ bây giờ gì giờ lên tàu ra ha trong lên tàu từ hồ trùa pe từ producer là chuyên sinh của tụi kinh là tôi giang cao ha tuần đó cho gì phun y cho gì phun y nó chỉ mấy giờ tàu đặc là reset mấy lúc TV sẽ lấy đặc bộ giờ lên tàu mấy lịch thì họ một chục phút cho dù họ mấy sai pe mấy cho một camcast nè họ bù mấy họ tự tạo tê mấy họ nói là tê thả tại mấy bộ sai cho gì phun y chỉ bù là nó mấy họ khai được bán khai được bùa tại mấy giờ sẽ lại được chăng còn nói ít họ cái pe một trò là nó mấy họ số đó họ sẽ cho công sai ha họ đặc là reset mấy lúc TV nè bây giờ các tàu sai pe the digital channel 2.1pe tàu mua căn nhà bảo the crossing TV lợi giờ tiền đầu tư có sai chỉ bỏ pe học crossing TV lợi bây giờ tàu ủa từ lấy học cá nó nhẹ lúc bỏ menu the có lúc remote mua trâu họ set up nhẹ mua trâu họ hùa auto tune lấy họ rescan chỉ version để tỏ ít đi ta liên tới sư chỉ có dùng một bản sự bỏ pe đuôn the digital 2.1giờ thì có thể chỉ tàu pe kia sai phong tới đó có lúc TV lọ lấy họ mua sai pe hậu pe lúc website tụi nó biết họ là một sai tụi cha biết cho nhau rồi mình sẽ cha biết cho nó nhau rồi từ lúc rồi mình sẽ giờ nhau rồi lúc có lên từ lúc thì có chỗ ha lúc thì nên gạo một số rồi nên có y ở bên nút là giờ là khó xong nó cũng một số dạng số trang kia là gì là cô nhau là số nào số xong đầu bón giờ bón flat bộ một cái sự tương thành con rùa một đấu dạng cái là gì nhất rồi từ lúc cha biết cho hủ rồi mình sẽ ha giờ là từ trong có lúc sợ ha có lúc chơi nhau tôi một cùng mình sẽ lưu cha biết cho nhau rồi nó thì có chỗ một số rồi nó thì nên có y xong ở hàng cặp lâu nhau rồi hủ fresh nó hủ mình sẽ phần gạo nè giờ là pe cho nó xử lý cho trong hiện là cho cái ít gì một lời mi bao tại nhau được khó tư cha sa là tại bây giờ lời giờ tàu một cộng mình sẽ lưu cho bé cho làm bao cho chỉ cho lấy ít lúc liền tàu tận tiền nó lại giờ là tàu lưu xong ở hàng cặp lâu nó tuyệt luôn mà sau ta để cho bé cho tụi ôn tụi luôn tôi giờ bây giờ là một sai update mình chỉ là giờ trang tờ ha khai mình chỉ xuống tờ chỉ thành phong tụi bé thuaแล้วเลย
to project director cái giờ rê thọ nếu cô tàu sang cho message là cho số lưu tôi rồi về cho thiết bị xài cũng giờ từ thiết bị xài nhớ trò hồ từ về thôn đó giờ lên tới nhớ trò nằm mò nếu cô tàu hồ rồi cũ ha tàu y tàu sẽ tham ý mà nếu cô tàu ta chúng ta từ về thôn sang của về ý chỗ mong số lời họ sau một cái nhớ sao đó chứ ha nhớ trò hồ lo trồng phứ rồi chỉ lo gì chủ sai ha dùng ba ta tận đây là họ dùng lấy cha là chủ cái sự thản chỉ ổn đủ rồi giờ mua đã chuyển gì nó là thầu cái báo mình lo tại dùng lấy cha gì tận đây là lấy mà dùng mỗi lúc giờ dùng phê là dùng mỗi lúc press lúc thầu họ meeting là dùng có press release cho là bu rồi về trong là chỉ đi trả mong số lời của là bao ta lúc họ pack cái dùng lấy cha ta lấy ta nó có số lời sau nhớ sao đó chỉ giờ ta nhìn bao là ta mua tụ này sát phê sát chỉ rong cô tàu mua nữa từ bê thổ trong lu chết lan lu tàu bông là họ nói giờ nhớ trồng trồng phứ lệ chặt lấy chặt ăn là tại nhà trồng phứ do sai số ha do ba hàng tại do lấy chặt nó tận đây cổ bê cho là cái trang số là sa lu chỉ hai chặt nhớ trồng lấy chặt tư họ nói cô giờ mua chặt tụ này tê ra sợ giờ lấy chặt rồi họ chỉ lấy mua lên đó làจะเล่นตลอดไปมาตัวอัปเดตจีนเราเขาเนี่ยอีกข้อก็สามารถจะลูกค้าหาช่างตัดปูตัวไปจนอาจจะขึ้นจางสุดเลยเปล่าเลยต่อส่วนเราเนี่ยตัวนู้ตีอีมาสู่ตัวนู้ตีไปลูกก็อีหลินดูส่งออผังกับเราเนี่ยเดินรุ่นจงสิงโผเนี่ยตัวหูเขาเช่ามูลนิธิแต่มง legacy funeral service อีกเขาเช่าคือเจโอกันเลยใจยังได้ส่งนัวแต่ละพงอีตัวตู้ก็ยอนหนักเจ้าอีตัวตู้เดอกูต่อทางสิ่งหนึ่งตัวตู้เดอมูลนิธิหัวสื่อว่างนะยะnếuกูต่อทางสิ่งหนึ่งตัวลูกเก่าเรียนตู้นั่นละยังเล่นแต่พอยมจะลูกอาการให้แก่ใจแต่นู้ติอีมาสู่ตัวนู้ติเป้ลูกเก่าอีเรียนตู้ส่งออผังกับเราเนี่ยตอนเดิมมง legacy ยังเขาโน้ยอีขอเกตุชาแต่ท่านพงหาจอหนักกูจงตู้กูต่อใหญ่ลุ่มดาเตละโน้ยอีเรียนตู้เดอลัวกูต่อจอไปจนอาจจะได้จามงห้าจบแล้วไม่เป็นสิ่งสุดเลยเชื่อละฮะเขาโน้ยอีขอเกมันจะรู้ช่างเตะขาดจบไปจะจบมงสุดเลยเด้อจนสิ่งที่จางหาจบพูดสุดแล้วเขาเนี่ยอีกข้อเกี่ยวกับเจ๋งขึ้นก็เลยคนเด็กก็กูยมโมยมทางตัวหาสุนทรลูabuse marriage forum คือเราย่ออีกข้อเชื่อพวกแต่สักกันมาตัว day of action community forum นะยะnhớ trong lúc tình hình cậu chưa lúc cậu lên đôi xong ở phẳng cậu bao thầu bê tế một số tàu tỉnh trong đu nhớ trong hồ lu Vietnamese Community Center nhớ trong đó cho ở giang châu rồi Elder Creek road nhớ trong hồ tổ chính trong xa cái mấy tổ giờ mỗi ilu foreign là ít khách chào sư hữu tổ sư thẳng chú hà ta chúng ta chú cái hà ta domestic violence là do cái một tên mình cái số của na nhau hồ lúc vào lúc chế hạt chúng ta tên là tên khu là cái sử dụng nhau chú sinh cho nhau trong lò tên chế hạt tổ bù là tổ có giờ giờ lúc còn trồng là lúc còn trên sẽ thẳng ra nó giờ ít khó cái cô thẳng chú cái hạt cho có bù hạt cho có giờ mùi vô có bù có giờ nhau chuột giờ tới chợ tôm hồ chuột lúc tới chợ mì cà nó tôi chú lúc tới chợ mì cà nó cũng muốn đầu giặt tên mình chú sự chuột chế nàyเขาnói giờ bố tàu là một sự thẳng họ kể sự thẳng lâu lên chú kể sự thẳng mà bố tàu là survey ha bố tàu là thẳng chú họ ta ít bộ phim bộ nó mà cho sang % nó mà cho chỉ nên cho cái chữ cho tên mình nó đâu rồi họ cho có bộ mà giờ 8% chứ ha chúng là chú kể một sử dụng nhất tới tới chờ mà cho chỉ nên cho sang cho chữ cho sang %họ cho có bộ mà giờ 8% chứเขาnóiเขาเก๋cái bắt đầu một sự thẳng nhớ chùa lúc câu chuyện đó lúc câu trồng đó cho mình tụi mình nhỏ hay chạy bé trăm một lý chạy bé tụ nè dâu ấy có món hôn nè nó chọn lúa chắc cũ nè cú yêu lý chạy hôn nè nó chạy cho mình tụi mình nhỏ bé rồi bé chạy bé thế thì giờ mình tụi mình nhỏ mua cái tụ xe thế cái trăm mua nó chạy họ nói chỉ ít họ chỉ trong so that is abusive because it's not only abusive to the first wife the children it creates unhealthy communities. The other thing that we really looked at, bé thì chỉ giờ thì tuần sau nó mua nhiều xí bé okay.
vì sao lý itu chỉ nên giờ tôi mua lý xa cho xong rồi đó mà giờ itu nên có xong nè the age difference is so big that you're basically creating an unstable like community and a new definition for family that's unhealthy có cho tôi sao có tôi nhớ trên đấy lo chờ luôn nên trở nên đấy nè bây giờ giờ chỉ ta lên đầu bây giờ thì còn đấy là abusive thế lúc trước mọi anh nhớ là age difference is so high that there's no way to create a healthy relationship out of that. The other definition that's really important was you have to lie about your situation to get married, then that is abusive. Vì sao lý có trở chốt bao nhiêu, mình tôi mình nhớ thì nó có tôi yêu chỉ tàu có tôi lên gì chỉ tàu đâu nè, có chỉ mình yêu tôi yêu nè. That is also abusive. Not only is it abusive to your wife, to the young lady abroad or the child abroad, but to your own children. So bây giờ thì họ nói bây giờ chúng tôi deem as abusive also. Chỉ ta lên đó bây giờ sao hạt tiền, giờ hạt tiền có nó nhẹ rồi có cái chúng muốn nhẹ rồi giờ hạt tiền có chúng muốn chuyện như nó, có chỉ đa hạt tiền có bao nhiêu to rồi, hoặc có chỉ đa gì có tụt tu một tàu, có tụt tu bao nhiêu to rồi có họ nói là chỉ trong sai thế, chỉ trong câu, họ nói chỉ cái chỉ cho để bây giờ năng mong thế, so that's abusive also. So the terminology of abusiveness didn't just come because bây giờ thế bây chỉ nhẹ chỉ năng thế bây chỉ nhẹ bây gì thế bây giờ nuôi bây giờ ôn nó sư bây giờ mới cho là sai sửa thế bây giờ chờ đó chỉ này bây sinh tuần thế bây chỉ thả bây giờ ôn trả cho họ để ta nói tới mình cái tôi lo bây giờ. So these are some of the examples of why we thought that these are abusive. Thôi bây giờ họ bây mà bây giờ thì mình cảm mới họ term trafficking nó là bây giờ. Nếu biết cho hạt tiền cho chọn xài hoặc cho chọn năng tuổi mỗi lần có nhiều hoặc mỗi lần ở đó trên này lời cho mỗi lần lúc chị là họ lựa được nhiều chỉ thấy nhẹ rồi là nó,但是bây giờ thì bây mua họ terminology là cho là cho họ tới mình nó chỉ này chuyện cá xia, thế này bỏ thì chỉ ở này chỉ năng, bây thế bỏ thì thằng mong một sao mà cho có bây có bao nhiêu là mong một yếu ở bên này bây giờ. Chị mong một yếu bao nhiêu nó chị có hai tiền chị có chọn mò tuần sai nó nên là họ có bé trong sư chị nên họ chế luôn chị nên có hai tiền cho họ cho của tụi bao nhiêu chị bé thấy hai tiền nên do lên đó này bé cho tụi define trợ lý bé cho nên mong bao là thấy cái gì hai tiền là họ tới mình. The other piece about this is that we switch from just marriages to relationships. Cho họ thầu mà thầu bên nào họ bí mà lời cho chính nên một sao thì mà lời mình yếu nè lời mình yếu chỉ lời tông tới tua lời thiết kế lời chế lời tỏ tua lý trà chỉ giả tòn đây nó tàu lý plau chỉ trong lò nó bé bỏ dở lời thế lời một sao thì lời thấy bao nhiêu lời ra lời tuần sai nó bự yếu lì lời chỉ một tỏ lời chỉ yếu lời thế chỉ cụ hai đứa này thì cụ tôi mới nhớ tìm lo tế họ nói hết họ tới mình lo hàng vì hạt tiền chọn xài nó là thôi tôi mong mình cả là cho mong mình cả là yếu mong mình cả chỉ là to nó chỉ dễ dàng những chỉ lúc tuần xài đó lấy dễ dàng những sai chỉ tàu tuần xài đó cho tôi luôn họ là những sự mà chính thằng thả lấy lại so it's developed such a horrible negative environment for like chọn xài thì ưu thế so the other thing is that chỉ bây giờ define nó chỉ bây giờ chỉ cho hạt tiền cho chính năng nó một số tiền một yếu bao nhiêu rồi tại sao lấy chỉ yếu lấy thế để chỉ muốn đọc bự xứ or so it's become such a huge issue beyond just marriages. So this is why the term is kind of evolving. But the other thing that I quickly want to tell you guys, no, you can go. That if họ cũng muốn nhớ thì tới giờ lo tao basically cho họ thì cũng tôi họ sabbatical là cũng so cũng cho cũng nhiều thế cũng nhiều muốn á. Cái đó này thì nó chỉ become if a business transaction between bên trên năng là tao cũng hay lên đó. Có hồ là cho cụ thấy ở lò sản nhà rồi cụ bây giờ sản nhà rồi cho cụ tu mua bao nhiêu là ô tu mua gì là ô tại sao tôi chưa kể lưu lì thế này bây giờ thế họ cái này sẽ đừng cá xía nè họ nói chưa bé sáu tuổi thua bé luôn bé tụt khinh thế bé chén năng tại vì bên đó cái giờ chén năng ngày thải mua yếu này giàu tí nè mua yếu cho mà mò bé tiểu cha này họ lên nó khi đó bé hạt tiền it is sexual gratification giờ ý giải lợi mình chân chơi đó họ thật lợi chén năng luôn mà lợi này chỉ tao là thêm một linh đạo, nó chỉ có hai đứa này thì họ nói người tôi lấy họ chơi chỉ trong câu kia rồi bây giờ mong bây giờ. Lúc này bây Hmong Report sáng hai bé bù mà chú kế ổn định nhau rồi lúc tới chờ là lúc là tên là nó chỉ hạ có bù là có giờ lệ cho nhau rồi sáng tôi thì u bé sốt là gì bảo mình là hạt ta lô lú họp ha giờ là chỉ ta
họ cho chỉ nên cho có bu thì nó lúc họ pha họ giờ ra chỉ ta ta xin đau ra bé trên hình mong bé số lên số thứ chỉ bao chúอยู่lúc họ pha ha giờ chỉ bao chú lúc họ pha giờอยู่sao ta khó tranh giờ khó tranh thầu cơ khó tranh 我知道tranh khó tranh luôn một khó chúa khó nói khó tên mình sẽ để xử sự tên domestic violence là tên cái sinh đầu sinh tổ tên cái sinh dung giàu nữa nó giờ khó cái luôn đợi số là phải chỉ mình là giờ bộ chỉ tranh. So something I just heard from the U.S. Embassy, 97% of the K visas to come to this country are women and small girls. So 半年我听但是 3% is nothing to talk about. So 过来呢，还得半年，我天呢嘛，那报，得哦，都那嘛，你们有都罗里那多，但是来得顺道就要真呢 ，OK？ 其他领导他本来就真呢，我讲你好我里呢。là hai tiền này giờ bên này thì nó mà nền liệt chỉ trong liễu lên nó một chút tí mà là hai lúa trong nó bé bây giờ chị cho xài tí là tiền lấy bên nó hai tiền này cho bên này thì này mà chỉ tu chỉ trong go họ cho thì nó mà tiền bên nó tiền này cho xài thì này mình chơi nhiều sư giờ lấy là cho mà này sản phẩm là bự sư chị bé thế sao thì ở lên tới tu pay sao con message nó hiện lên từ tu chỉ năng không mấy đồ sư bây giờ chị bé thế hồ kiến nó cho xài thì thà nên chị bé pay một gia bé chỉ chân chơi một gia bé trong này cha thầu tư bé more conversation in đó giờ là thấy bỏ hết tiền bé cho bé giờ mình giàu ý giờ chỉ giờ tiền cái qua đó có hết tiền ý cho xài tí mua lúc còn hậu mình giàu lâu rồi hai đứa bé hết tiền giờ có sắp bố có tới mảng tiền có trời tuần xài nó muốn là nó lúc dây rau cho nhảy bồ lý cha ấy xuống thả ít tuần mong là lòi tuần chia chỉ tao là xuống thả cho nhảy thế chỉ ta lên đấy nè thế chỉ là nên hú hết tiền cả chứ mình dùng mong mình cả bé thế chỉ cho nhảy bây giờ nụ kia chân xài tí hay tiền nên chơi đó chi bên chơi cho cái chân dây bên chơi cho cái món nhia bên cũng chơi cho cái bản mấy ở lên này thiê họ bây giờ nhớ tới chơi mấy cái nhớ sáng tu thì nó lại lúa tới chơi trò một đồ sáng tu thì nó chỉ lúc họ phải giờ sáng tạo ít tu lúa sáng tạo ít tu lúa ít tu xài lúa nó nhau cầu gì cầu chua xong là giờ rồi rong gong đó tại vì chính cho các chú tại vì mỗi giờ cho nên tu tổ bỏ chơi chỉ thầu nhưng mà tao tuần đó tu chú nó chỉ lấy tao cũng đã thẳng trên đó trên đấy tao các bé xong là giờ tôi chỉ bé xong chỉ lụt tôi mới có lâu rồi ha chỉ thằng đó dưới đó các mặt thơi dưới cho nên tu là lụt chỉ dưới lại chỉ tới giờ nó sẽ lấy chủ sự cho tới mình cái nhau sản xuất lại tôi mong thì sẽ lấy ô tới mình ông đồ dù khó nói cho ý dạng cái bé sốt lời số tu chỉ là tại bé Hmong Report sáng hải linh từ nào ta sẽ cố sao ta đào ra vì bé chỉ bao giờ ta bé giờ lên từ bé nhau lúc tới chờ từ là hai bé lúc dậy mùa giờ là chỉ giờ bé sáng tàu đã dùng để mong bỏ lại cha tôi sẽ cố sao ta lên từ là gì cho sẽ ta sẽ yêu chụp bao ta kéo sẽ giờ là kéo sẽ kết ta khó nói giờ khó chơi giờ sao một lần tới giờ cứ tôi suy cho nó sao lại một cái nhau sản xuất lại tàu dùng nhau sản xuất lại tàu tuần tàu gì sao lại một số cái sĩ trang sinh tàu sĩ chế gan luôn trang ru một Pluto đào dạng đào trang cái chủ sự từ giờ lên nó sao lại một cái công trồng luôn một sự thẳng chủ lý tiền nó của thằng nó cứ luôn bày thế cái hiện lên thế cái họ lừa đó chứ cái số va của tôi Madison Wisconsin tôi của lúc công hồ của họ lần đấy lúc công hồ của Freedom Inc. Freedom, khi của mình chỉ what that is. Okay, Freedom Inc. Cái lúc công hồ ba tuần hoàn sai lô theo họ lần đó cho tuần hoàn sai lô mong thea, du thea, cho nên cho nhảy thea, cho nên cho cái chỉ cho thea, cho mình nhỏ LGBTQ queer issues tên này. Thì nó có objective, và nó có goal, và lúc công đấy giờ đó chị. Bé ba số lần số tụ thea bé số đó mà bé họ lần đó cho nên cho nhảy thea, cho nên một cái chỉ cho họ là lúc năng thea, ba cho lâu thea cho luôn. Khi mình chỉ số lần số tụ what abuse is or domestic violence is or international marriage abuse giờ đó chị nè. Sure, nó bé tôi sẽ thả cho cái đó chính chỉ sĩ hậu sinh chỉ sĩ hậu họ yêu chân năng thế cái chỉ cho họ yêu chân năng,但是thế thì bé tôi hậu Sacramento nó bé tôi sẽ thả cho họ đó chính cho tôi là cho lâu thế một yêu này lo này yêu hoặc một yêu cho sai là lo tiểu nè, who abusive international marriage này họ tới mình lo họ bé chân năng. Can you tell me a little bit about Yarachina? What is abusive marriage? Okay. What is
what is domestic violence. Cho số linh số từ thế bao are aware of your dachi. Okay, so domestic violence, na maya ke chi zon de che nang ni ya a pattern of abuse ni chi ha te you these abuse it happen once abuse it happen, it's a pattern. For Domestic Violence Awareness Month na they focus on abusive international marriage. Term abusive. Age gap lý tôi năng cái trò chỉ xong rồi tôi năng gọi xong họ nói này họ abusive bây món này cho là term đấy họ abusive practice chỉ ta lên tới bây giờ thì cho lâu thì non nếu mà anh nhớ nếu mà cho cô bé cô bố cô chị cô cho hiểu cho mà mò lên tới như họ abusive practice thế phần đầu thì cho chỉ năng thì non này cho một phần nền này cho năng nhỏ để làm một tông tới ra tao mình cả sẽ đã xin được chờ cho năng nhỏ thì nếu mà này giàu tí là họ abusive practice chỉ ta lên tới bây giờ thì yêu một tao chỉ tao yêu được phần này thì yêu cái gì yêu cho mình tụi mình nhiều ôn tông một tao lên nó là họ abusive practice họ nói này họ practice này harm bé họ community nên đấy lo là nè xong hôm nào bé tôi thả cho phần đó khi community why is the reason vì cho lâu thế mù thì là từ tao out of state lo cho lúa tu lo xa vừa cho lâu tao nó nè họ nói mà nếu như chỉ lùi thả cho tao I mean need time to have a conversation about họ nói tại vì phần tao mà thấu bên nu nè chỉ nếu như nhớ thì cho chỉ nên mong thì nó nếu mua because nếu tao it's not because anybody like allowed them to but it's this practice that says that men can it's okay so they just do it the best example of this is thổ bé một thái tế mua cho người ta thế cho viên dầu tiểu nè lỡ bia li nó lỡ bia thì mà không mong cái chai cho mong cho xin em mong lần đầu một tay xin năng nè còn nó này họ tới mình lo hàng bachelor for life and so chúng mình hold accountable chúng mình lo hay thì còn nó này cho cái cho chỉ trong chỉ ta lên đó I think that it happens because of poverty. Giờ thì u lo làจะchọn nhẹ. Thế là chúng mình nhẹ. So bây giờ thì nó mình sẽ là bây một exploit rồi. Bây chia một bao lại thấu u rồi. A lot of people say that like let's say мы yo cho tí to na yo cho cái ba ta sẽ qua được that there's many ways to help it cho nên tí na and we've proven that as Hmong people we know the healthy ways bisa li thấu na yo thì bây giờ nên tí chúng mình bây giờ sáng nhẹ một lần một cần đau bây giờ support là na bây giờ chúng there's no exploitation in that họ đó cho nên chỉ trong chấp là cho họ tới mạnh nó chỉ cho họ thì cho tí bây chậm nhỏ thế cho thì nó là bây chậm nhỏ thế thì có một boy to 13-year-old chuyện nhỏ lúc tới chơi thôi là sao có con trẻ to 13-year-old đấy giờ lại có tụi mình nhỏ chỉ son trẻ thì yêu tụi bạn nè là yêu tụi gì na họ nói này yêu cái lo hành. Briefly, what are some ways cơ sở để solve tao nó là diminish the situation? Yeah, you both when you know better, you do better. Nên tụi bao hạt tiền cho cái chỉ cho mình tụi mình nhỏ nó nên chỉ hết cho cái rong nè. Bây giờ chúng ta đã xin nó bây giờ chúng ta đã có sĩ hại. You đã có hại you chỉ năng thế chỉ ta lên đó you là you tụi khang you tụi cho cái rong thế. So it starts with yourself and it starts with like your family. Chỉ ta lên đó nè like bây no longer can khó practice nó. Vì sao lấy thấu mà có một lúc chạy chạy từ là có một family gathering từ mà có tới bỏ này bây giờ cho movie cho phone numbers đến đó chạy tụi từ hồ là tao ta this can no longer happen. Chỉ ta lên đó we have to start valuing children. Bây giờ tôi value bây giờ sai hay là lời sao cái tôi lúc này vẫn mang theo so I think that there's many ways to like end this practice that should khó thì we have to hold each other accountable to a higher living standard bây giờ tôi change này cho lúa cái này sao deeper and look at the root causes instead of just like putting band-aids họ cho lâu là we have to challenge them to cho sợ thì bây giờ sai thì là bây giờ brother and sister là sao tôi thì nó there's a different way to come to America. Nhưng mua cho cái giờ tôi thấy cho mình cả nó
marrying somebody older than you, marrying into an abusive relationship is not the only way. So we also have to start to talk about what those ways are and creating new ways of connecting with our families, new healthy ways. Cú sa thì họ nói như họ tới mình lo hàng thấu mà lý cho lịch của hai giới họ trend giới họ thì nó ở sự ta sẽ tạo tác gì ở chịu ta sẽ tiếp tục cầu tới nhau nó là bé tiếp bỏ thì họ tới mình nó is just getting bigger nên chỉ họ major to là nè bây giờ chỉ to hold each other to a higher standard of living yeah that you know better you do better thấu chỉ bố mà chỉ hai chỉ tao that we have to create new healthy ways of being with each other and that children have to be valued and children are children là như mình nhớ tới nè cú chỉ tao bỏ lo lên nó cú chỉ tao bỏ hay thì ít tuổi chỉ nên nhớ lâu ít tuổi bao nhiêu lâu nên một sát tiểu nè nên một bảy tuổi mình sinh sự nè nên chính chia hay thì tụi nó hiểu cú tụi bao nhiêu là tụi nó hiểu cú tụi gì nè họ nói nên chỉ họ ở đâu này nên cho mình tụi mình nhớ tụi xí ở đây xứ là chỉ chăm ở đâu này thế sau cú sát thì họ nói nên hiểu họ bé chỉ tháo ở rồi chỉ ta lên tớiเขาnói nhưกูchỉ hay tiệt Hồng Mông ở chỗ mua xứ,แต่是被họ thì embassyเลยhay tiệt被cho là hay năng là những ôi ya thế similar to this, but the difference is that被mua chắc thì被mua cho yo, tại cái they're so young, and so I think that this is a practice that needs to end, and we need to create new moral compass for us.เขาnói như chỉ hết chắc cái tàu ấy yo dùng được被cho Mông nè. My name is Chick Dabby. I work with the Asian and Pacific Islander Institute on Domestic Violence. We're a national organization, and what we're here to do is to provide training, technical assistance, research, and policy work about all kinds of issues in domestic violence, sexual violence, and trafficking that affect Asian women living in the United States. What is your main goal for the organization, or what do you guys want to do or help other people? What we're trying to do is several things. Firstly, of course, raise awareness about the issue, and then to raise awareness about how advocates are responding to domestic violence. So domestic violence is a big, important problem in our community, and many communities have organized against domestic violence and have set up programs to provide services to women, to children, to family members. So our goal is to elevate the issue of domestic violence and other forms of violence against women and families, and also to make policy changes and to show how community norms need to be changed to replace violence with equality. So, we all think that domestic violence and violence against women has become normative in our culture, in many cultures, in all cultures, but we want gender equality to be normative. And when working with somebody who is dealing with that situation, like domestic violence or abuse, what are the ways that you can help these people? Or how can you solve it? Or what are the things you guys use to help to diminish this issue? Right. So we don't provide direct services to people who are in a situation of domestic violence. What we do to help is to work with other organizations that provide those services, and then at the other level, at the policy and training level, we work with judges, police officers, interpreters, all the other systems pieces to engage them in understanding the issues that affect Asian women, so that they can then, when our women appear in their courtrooms or in the police stations or in the hospitals, medical clinics, that they have an understanding of how domestic violence affects Asian women. If someone needs help or someone who wants to come to your organization for more information, how would they be able to contact you or your organization? Okay, so they can contact us for training or for any other consultation, and our website is apiidv.org. Okay, is there anything else that you want to say to everybody else that's watching at home?
Okay, so on the issue of abusive international marriages, what I would like to say is that I really think it's important for the 18 Clan Council to take a position to speak out against the practice of abusive international marriages. bây giờ là sự chẳng hai trong phơi rất là bé tu thẳng mình chỉ dùng được có cái international marriage là do domestic violence dùng được chú cái sinh đầu sinh tua cái sinh cha sinh trẻ là giờ lúc sau nóจะไปหาตีจากเราไม่ใช่สูสุญญาหูเลยได้แค่ละจัวแล้วเลยสูสุตาช่างต่อยอดหูเลยได้แค่ละจัวจอแล้วไม่เป็นสิ่งก็ต่อตัวหมดเลยหนูยอดเราไทยเต้ช่างดูนักของช่างตีหมดจุเลยเกินต่อcho cái tàu trắc cá lúa vào lúa chế là tàu trắc cá lúa trồng bê cổ muôn bê lúa một lên nụ ta sử dụng trồng phơi thay tê bớt sáng cổ số lên số tụ tao một thay ở lên nụ nhau đồ sáng thay tê đó ở trâu kế trâu chạy giờ lên đó cho cái ta lúa ở hồ lúa cá trồng lạng tua cho nên tôi ở lên ở nụ chỉ muốn đau tôi muốn nhau đồ sáng thay tê ở đau nữa chứ ta sử dụng lúa chắc phải là cái khó nói cho khó ta bớt sáng lên tàu lúa một trang tàu nhớ chùa sáng thay tê rồi cho làm mấy bê sinh đợt chiến hình blo xa tàu trắc cá màu vào một chế trắc cá màu ổn đau giờ một số lấy cái đó sang phán trâu bùa bê cho trâu lên đợt sang phán bê ở trâu bùa bê cho trâu lên đợt một số lấy cái đó chỉ phán ở bùa nên cái gì lên cho có bù rồi lấy cho chỉ nên khó nói vậy khó cái nhớ đầu nó thay tê số lấy số tu chỉ hạt cho nhớ đầu nó tê chờ từ yêu chủตัวtrở lên cái chủ chạyตัวở lệ nụ giờ kia ở lệ nụ ta giờ là trồng phứ nhớ rồi thay tê ta sử dụng tăng tọt cho phơi cho nên rồi lên đó sau này bây giờ mình sẽ sử dụng nhớ chùa thay tê cho là chùa trang tự nhớ tôi dạng gạo hạt chùa nhớ hồ tê cho là chùa lúc họ pha chùa xong ốp phản nênเขาtại đây nó cho bạn lê bố chủ tàu còn tàu lên gần tàu bố yo ta sử dụng một số lên gần tàu bé phẳng ốp bộ mình cái vôแต่เชื่อลูกเขาแพ้สุจชงอ้อพันหนึ่งก็ต้องปอยจู่โอนเจก็สุจโจเก่าอ้อพันมีกับวูเดี๋ยวคนเราอยู่อะไรจังเสด็จสุดแต่ปอยจู่เตาจะปันเล่นนะก่อนเตาเล่นก่อนเตาโจลูกเล่นตอนนี้เนาะแต่คนเราอยู่ลูกเขาแพ้แต่ลูกได้ฉลาดจู่แต่เชื่อกูมั่วจ่อยเจยอดโจอีจริงจังเราดูนัดเรื่องของเราจะให้จ่อยอดไทยเต้เราจะจ่อยอดจะอย่างติดเฉยพม่าพวกกูมั่วเก๋sự sinh trường đó chú cái sản năng hậu cái nhỏ vậy là họ nói vậy ít họ cái bắt đầu là một thang chú vậy là nhỏ trong lúc tích là chùa bố lúc họ phan đó vô tàu từ lu vô tàu cho pan lê tàu nó này vô cũng một số cái bé cho lu pan lê tàu nhỏ hồ lu tích là chùa cho lu phải phá cho một sự hay cho mua cho rồi tích chờ nhớ rồi lựa tích chờ cứ tàu là một dài là mà vô phải phá nhớ rồi tích chờ là chùa còn đời giờ tích chờ là chùa lu họ phá nhớ rồi tuần này liên năng khổng sư tuần đầu sư bố sáng giờ rồi mà tàu du lịch cứ cậu ở lúc bang cứ giống mà tàu cậu ở thành này vậy còn nói vậy ít họ cứ cố rồi tích chờ rồi nhớ sang chụp lại cái cầu ta sẽ nói vậy ít họ cứ trồng phơi tích chờ là chùa của tàu một tỉnh chơi lên đó là bây giờ họ cá sen sẽ bổ một chính sau này ta lời nhớ trò hú lúc đấy là trò tới dạng cầu trồng nhớ trò hú human right bắt đầu lu qua bắt đầu lồng qua hú vậy ta chỉ đâu bắt đầu lồng qua hú có trồng phứ hú lúc đấy là trò giá tàu lồng mông sai hay là một trò cho tôn hình cửa cậu bé tu cho thời cho cái tàu là một sở tự trạng sự kiện dân gì nhau lúc đấy là trò cửa bắt đầu môn cho một câu là cái cậu chỉ lúc xong lúc cậu lên đu lúc tình hình cậu trâu xong ít phản cho bộ cho đó cũng mua cho tôi còn đó tàu sở lúc tàu trạng trồng phứ cũng mua trồng phứ của tàu mua cho thôi cho nên thêm một câu lại giờ ta sẽ nói human right bộ sáng của trồng phứ thế là chùa một số kiện danh hình cho nên là tạo để họ nói giờ nhau trâu hú lu human right tàu ngô hồ hả ta có trồng phơi tàu sai khăn có mình
ấy tàu mua cho cái gian trình cho nó tự bây giờ là xử lý chẳng ha trong hệ số là hạt số nhau tổ hợp Hmong Report mà nó cũng chỉ cho lúc sau lên nữa chứ và hát cha sẽ là tại mấy số là do tại chỗ cái nào cái như rong chỗ cái bây giờ số nhau tổ hợp nó cái dạng cái sao tại bây giờ chỉ đào trời mấy lúc sáng là dân vì giờ bây cô ở đây cái bây ở tàu chứ bây cô ở chỉ tàu cha này cái bây ở tàu但是bây mua早些还得养都要被我知道，这知道么了？之后多都被Hmong Report 被要只库还有龙了，就是都那当地个被Hmong Report 了要被Hmong 对给么事事了那个用做好过，然后呢被早些老龙错养的被都看了被冲ยี่ยากาแล้วยอมช่องทีวีเนาะอยากขอหน่อยอยากขอเกี่ยวกับสมัยเราช่างแต่ปูตัวนี้สุดเลยlúc cậu lên đô tôi lúc mà sau là em và hát cha sẽ là tại bên số thời giờ tại chỉ cái là bao nhiêu dòng tôi vô ở hàng cọp lâu tôi một lâu nữa ta thì ở hàng cọp chưa tôi tới tôi ở hàng cọp lâu nhưng mà chỉ đủ lại như là cái số lên số tôi nhau thông thường tôi lúc đặt tên nó sáng có mấy số thời tại chỉ cái là bao nhiêu dòng để chúng tôi lúc bị tạo đến đây cũng mà đặt chỉ mấy số thời đó nó cũng như em vang nhau tôi Hmong Report tôi kênh trong sắc cái tổ San California nhau tôi tới Canada chính trị